Xin chào các bạn nhỏ. Chào mừng các bạn đến với kênh Nguyễn Lên Kids, nơi chúng mình cùng vẽ tranh, tô màu và làm tranh cát thật vui. Hãy cùng anh tạo ra những bức tranh thật đẹp và đầy sáng tạo nhé các bạn. Ngày hôm nay, anh sẽ tô màu bức tranh cát hình một công chúa rất là xinh đẹp. Và bây giờ các bạn hãy làm cùng anh nhé. Và đây là thành quả của bức tranh ngày hôm nay. Anh mời các bạn cùng xem. Video chúng ta đến đây là kết thúc. Anh xin chào và hẹn gặp lại các bạn vào video tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video. Và nếu các bạn thích video này thì hãy nhấn like và đăng ký kênh để ủng hộ anh nhé. Xin